Someone asked the Buddha. Có người hỏi Đức Phật. What is the supreme asset? Cái tài sản tối thượng. How do I attain happiness? Làm sao mà con đắc được cái hạnh phúc? What is the supreme sweetness? Cái gì là cái ngọt tối thượng? And what is the supreme life? Cái này là cuộc đời mà tối thượng. Okay. So what do you think is the supreme asset? Thành cái vị nghĩ cái tài sản tối thượng là gì? An asset is something you can depend on. Cái tài sản là cái mà quý vị có thể trông cậy ý lại được. It's something you can accrue, những cái gì mình có thể vuông trồng được. Okay. So what is to you the supreme asset? Thì nói về cái tài sản mà tối thượng, quý vị nghĩ là tài sản tối thượng là cái gì? Yes. For some, it's the son that in the future you can count on when you get older. Có nhiều người nghĩ tài sản của mình là con cái, vì trong tương lai khi mình lớn tuổi mình có thể trông cậy từ nó. Yes, yes, Tony. What is your idea of supreme asset? Tài sản là ông này nói là cái phước báo của quý vị. He says your blessings. Anyone else? Quý vị nghĩ sao? Kim Điền seems to agree. Cô Kim Điền có vẻ đồng ý. Yes. Your blessings. Yes. What else? Quý vị nghĩ sao? Bà cụ nghĩ sao? Tài sản là cái gì? Ngoài ra nhà cửa là còn tài sản còn gì nữa mà hay nhất? What is the best kind of asset you can have? Your legacy. What's legacy in Vietnamese? Your legacy. Cái tiếng tăm của mình. Yes, what you left behind you after you gone. Okay. All right. How does it help you? How can you count on your legacy? Làm sao mình có thể ỷ lại vào cái tiếng tăm của mình được? Can you count on your legacy? Mình có thể ỷ lại tiếng tăm mình được không? No. Speaking from experience, nói về cái kinh nghiệm của mình. Yes, sir. You disagree. You cannot count on your legacy. You can't count on your legacy. Không thể ý lại vào cái tiếng tăm mình được. Can you count on your blessing? Mình có thể ý lại vào cái phước báo mình được không? Được hay là không? Yes, sir. Maybe not. When can you not count on your blessing? Lúc nào mình không có thể ý lại vào được cái phước báo mình. If obstruction arise, you can have all the money you want. You can have all the blessings you want, but you cannot access them. Right? It's just like money in the bank. Quý vị có phước báo, mà nếu như mà bị chướng ngại đó, thì cũng giống như là mình có tiền trong nhà băng vậy, mình tới nhà băng mình lấy không được. Okay? You cannot get to the bank. How are you going to get your money out? Làm sao không tới nhà băng được? Làm sao mà lấy tiền ra được bây giờ? Alright? So what's left? Còn cái gì để mà làm tài sản cái vị được? So what is the nature of the supreme asset? Cái vị là tài sản tối thượng là gì? Wisdom. Someone says wisdom. Có người nói là trí huệ. Định lực. Có người nói là định lực. Okay? You know what the Buddha says? Quý biết Đức Phật nói gì không? What is the supreme asset? Tài sản tối thượng là cái gì? Yes, sir. Your good roots. Cái thiện căn của mình. The Buddha says, you can, if you say that your good roots, okay, let me explain to you. Nếu quý vị nói mà cái thiện căn mình, okay, can you count on your good roots?
Sometimes you can't. Nhiều khi mình không có thể ý lại được cái thiện căn mình được, right? Because maybe your good roots are not, they don't measure up, chẳng cái thiện căn mình không có đủ sức. Okay. What about your, what was said earlier? Mới trước nói gì? Before somebody said good roots. What was that? Wisdom. Trí huệ. Can you count on your wisdom? Quý vị ý lại được cái trí huệ mình được hay là không? Can an arhat depend on his wisdom? Một cái người thánh nhân như người A-la-hán. An arhat is a sage, a Buddhist sage. Can he count on his wisdom? Cái người A-la-hán có thể ý lại vào cái trí huệ mình là không? Yes, sir. No, absolutely not, because his wisdom is still fall short. Tại vì cái trí huệ người A-la-hán vẫn còn rất là hạn chế. Yes, he is a sage, but his understanding, his wisdom is still very limited. Mặc dù là thánh nhân rồi, nhưng điều cái sự trí huệ, cái sự hiểu biết của cái ông ngài A-la-hán đó vẫn còn rất là hạn chế. Yes, ma'am. So what do you count on? You can count on others to help you. Mình có thể ý lại người khác giúp đỡ mình. Like the king can count on his subjects to help him, right? Giống như là ông tổng thống có thể ý lại vào dân chúng để mà giúp đỡ mình, right? Can the president count on his citizens to help him? Có thể người tổng thống có thể ý lại vào người nhân dân giúp đỡ mình hay không? Absolutely not. So, vì vậy tài sản tối thượng là gì? So what is the supreme asset? Yes, sir. Your Buddha nature. Mình ý lại vào cái Phật tính mình. What is your Buddha nature? You don't even know what it looks like. Cái Phật tính của quý vị không biết nó màu xanh, màu đỏ, cũng không biết nó to, lớn như nào. You don't even know how big it is. Okay? How strong it is. Can you lean on your Buddha nature? Chẳng hạn như khi mình sắp té tới nơi rồi, you're about to fall. Can you lean on the Buddha nature to break your fall? Mình có thể ý lại vào Phật tính để mình cản lại cái té, sắp té tới nơi không? Yes, sir. Your good know advisor. Người thiền tri thức. Oh boy, that's a tough one. Cái thiền tri thức là rất là khó. Okay, why so difficult? Sometimes your good know advisor is so unreasonable. Nhiều khi ông thiền tri thức là rất là không biết điều. Sometimes I've been hear complaints about how a good know advisor are so mean. Nghe nói là thầy rất nghe người than phiền thiền tri thức của họ rất là ác độc. Very cruel. I know mine is. Thầy biết thiền tri thức của thầy rất là ác. Okay. Okay. Can you count your good advisor? Not always. So how can you? So who do you count? What can you count on? Ý là cái gì bây giờ? Supreme asset, tài sản tối thượng của quý vị. You can always count on. Khi nào mình cũng thể tin được, có thể ý lại mà được. Oh my God, you've been Buddhist for so long. Quý vị là Phật tử đã biết bao nhiêu năm rồi. You still don't know. Quý vị chưa biết. Yes, Alan. The Dharma, Pháp. The Buddha says the supreme asset is faith. Đức Phật trả lời rằng là cái tài sản tối thượng là lòng tin. Agree, disagree. Quý vị đồng ý là không đồng ý? Lòng tin của quý vị, your faith. Who disagrees? Ai không đồng ý giơ tay thầy coi. Who disagrees, raise your hands, please. Did you say faith? Yes, sir. Faith. Lòng tin. Ai không đồng ý giơ tay thầy coi. Come on, be daring, raise your hands. Just because the Buddha says so, you don't have to agree. Phật nói là chuyện của Phật, còn mình tin không tin là chuyện của mình.
You agree or disagree? You guys are so wimps. As soon as I say the Buddha, you the Buddha says must be true. Cái vị thiệt ra công nhận là thiếu cái sự can đảm. Nghe thầy nói, Phật nói một cái là tin ngay lập tức. I told you, I met a few weeks ago. Thầy mới gặp vài tuần trước. We met people who have faith in God. Nhưng thầy kể cái vị đó người ta rất tin Thượng Đế. Can I count on that faith? Họ tin được cái lòng, họ ý lại được cái lòng tin đó được không? Of course not. Đương nhiên không được. So what kind of faith is the Buddha talking about? Thành lòng tin là lòng tin gì? Faith in the triple jewel. Tin vào cái tam bảo. That you can always count on is the triple jewel. Quý vị luôn luôn có thể ý lại vào tam bảo được. That is why, by the way, for small advertisement, cho phép để quảng cáo một tí. Next weekend, we have a refuge ceremony during the Pesach. Okay, that's the end of my commercial. Quảng cáo thì tuần sau, vì biết là cái Phật Pháp biết rằng, Đức Phật biết rằng quý vị luôn luôn có thể ý vào là tam bảo. Thành chúng tôi có cái Pháp gọi là quy y tam bảo. Okay? We take refuge in triple jewel because we know you can always count triple jewel lifetime after lifetime. Đời kiếp quý vị có thể ý lại vào tam bảo được. In fact, I met with someone yesterday. Ngày hôm qua, thầy gặp một cái người đó, nói chuyện người đó. She believes, I believe in God or something. Cái cô này tin vào Thượng Đế thì phải. And so I said, that you enter samadhi, học thiền xong nói cô này nhập được định. And I saw, did you know that by entering samadhi, your consciousness have transcended your God's status? Quý vị biết khi quý vị nhập định như vậy, cô có biết cô nhập định như vậy đó, là khi thần thức cô đó đã siêu vượt qua cái cảnh giới của Thượng Đế của cô. Okay? So what is this faith here? Tin gì? What is the difference between the faith, the Buddhist faith versus the non-Buddhist faith? Là nó có sự khác biệt giữa cái lòng tin bên Phật Pháp của mình, bên Phật giáo của mình, với lòng tin bên những cái tôn giáo khác ở chỗ nào? What is the difference, you think? Khác nhau chỗ nào? Ai biết không? Anyone knows? Those who know the answer already, don't say anything. Mấy người ngày hôm qua nghe thầy nói, because they heard me explain it yesterday already. Ngày hôm qua thầy giảng rồi, thành không đừng lặp lại. Okay? Don't cheat. Anyone? What is the difference between a Buddhist faith in Buddhism versus faith in non-Buddhist religions or other types of faith? Cái sự khác biệt giữa cái lòng tin của Phật giáo mình, trong Phật giáo mình, với lòng tin của những tôn giáo khác ở chỗ nào? What is the difference? And does anyone know? No one knows? Let me tell you, nói cái gì nghe. The non-Buddhist faith, những cái lòng tin của những cái tôn giáo mà không phải Phật giáo khác, những tôn giáo khác là một lòng tin mù quáng. It's blind faith. Meaning that if your supreme being says so, you must believe so. You may not argue it. You may not argue and against it. Bên những cái tôn giáo khác, một khi mà cái vị Thượng Đế hoặc cái vị mà tối thượng đó, nhưng cái vị giáo chủ tối thượng đó mà nói á, thì cái vị không thể nào cãi được. Cái đó là lòng tin một cách mù quáng. Blind faith. Okay? Just like the group I met a few weeks ago, that we met a few weeks ago, cũng giống như là một cái nhóm mà chúng tôi gặp đó, mấy tuần trước đó. They said the Bible is the only truth in the universe. Họ tin rằng là cái
cái kinh thánh của họ đó là cái sự thật tối thượng trong cái vũ trụ này. The supreme truth in the universe is the Bible. Blindly, họ tin một cách mù quáng như vậy. Okay? What is the Buddhist faith? In contrast, the Buddhist faith is ngược lại. Cái lòng tin Phật giáo là sao? It's not blind faith, không phải lòng tin một cách mù quáng. The Buddha says, Đức Phật dạy rằng, just because I say so, you should not necessarily believe it. Đức Phật dạy rằng, mặc dầu Như Lai đã nói như vậy, không có nghĩa là quý vị nên tin một cách mù quáng. Dễ sợ không? Is that the Buddha said? Just because I said so, you shouldn't believe it blindly. Phật nói, Thầy nhắc lại, mặc dầu là chính từ cái miệng Như Lai nói ra, quý vị không nên tin một cách mù quáng. Okay? He says, you should use your brain. Quý vị phải dùng cái trí. Đức Phật nói, quý vị phải dùng cái trí của quý vị. You need to use your brain, your understanding. And if it makes sense, believe. If it doesn't make sense, don't believe. Even if it's I said so. Just because it's tradition, because someone says so, you need to use your brains. And Đức Phật dạy rằng không phải vì Như Lai nói, hoặc là tại vì cái truyền thống, hoặc là về một cái người khác nói mà quý vị nên tin một cách mù quáng như vậy. Is it clear? Không được tin mù quáng. Buddhist faith is never blind. So what does it mean? Vậy nghĩa là sao? Meaning that in Buddhism, your faith is something that you will verify for yourself. Bên Phật giáo chúng ta, cái lòng tin quý vị là một cái mà quý vị sẽ từ xác nhận, từ chứng minh lấy. For example, ví dụ, in Buddhism we teach you about the gods, we teach you about the ghosts, we teach you about the spirits. Bên Phật giáo chúng ta đó dạy cái về những cái nhân, những thiên, những người trên cõi trời, những quỷ, những thần. You know? Đó là những cái chúng sanh trong vũ trụ. The Buddha teaches us about so many different types of living beings, including the gods, including the humans, including the ghosts. Đức Phật nói trong cái vũ trụ chúng sanh nó đủ loại hết đó, hoặc là người, hoặc là cõi trời, hoặc là cõi địa ngục, hoặc là cõi quỷ, hoặc là cõi thần. Okay? All those, the Buddha says. He teaches about them. Okay? And at first it's kind of hard to believe. Bằng điều mình lần đầu tiên mình nghe thì người ta không tin được. But if you practice Buddhism, nếu quý vị tu, you will see those things, you will certify those things to yourself. You verify for yourself. Những cái gì mà quý vị được nghe, được dạy đó, quý vị trong tương lai sẽ tự xác nhận, tự thấy đó. How is that? Làm cách nào? By following the instructions, because the Buddhist teachings is that we don't stress that much about knowledge. Tại vì trong cái Phật giáo chúng ta dạy quý vị là không chú trọng cái lý thuyết nhiều. You know that? It's never about theory. Phật giáo không phải là lý thuyết. Buddhism, Mahayana, cái đại thừa chúng ta đó, it's a little bit different from Hinayana. Đại thừa nó khác tiểu thừa tí xíu. Ở chỗ là đại thừa là nhấn mạnh dạy quý vị cái phương pháp để mà thấy những cái lời dạy, để mà xác nhận những cái lời dạy. In Mahayana, we teach you how to verify for yourself the Buddhist teachings. Questions? Ai thắc mắc gì về chuyện này không? It's very important distinction, phải hiểu như vậy. That's why in Buddhism, if you recite the Buddha's name, quý vị niệm Phật. If you meditate, quý vị thiền. You will in the future see the God. Trong tương lai quý vị sẽ thấy cõi trời. You will see the ghosts. Quý vị sẽ thấy được ma, quỷ. You can see the spirits. Quý vị thấy những cái thần. Okay? You see all kinds of things that the Buddha described. Sẽ thấy tất cả những cái chúng sanh mà Đức Phật đã dạy, đã mô tả cho chúng ta nghe. Okay?
Any problems with that? The Buddha also said you will certify something called a sagehood. Đức Phật cũng nói là sau này quý vị tu theo con đường này, you practice the Four Noble Truths, quý vị tu cái tứ thánh đế, you will certify to a sagely position, fruition called arhatship. Thì quý vị trong tương lai sẽ đắc được cái quả gọi là quả A-la-hán, hoặc là cái thánh quả. And when you get there, you see that the self no longer exists. Lúc đó quý vị sẽ thấy rằng cái bản ngã quý vị nó biến mất. There's no one. The self is truly empty. Cái bản ngã thiệt sự nó là không. So far so good. And his disciples who have faith in that, và những cái người đệ tử Phật tử mà có lòng tin đó, they certify to arhatship, họ đắc được tứ quả La Hán, and they truly verify, found out for themselves that there's no such a thing as the ego. Họ sẽ thấy rằng bản ngã mình thực sự nó không có. So all the Buddha disciples, and nói thật quý vị nghe, tất cả những đệ tử của Đức Phật, they verify for themselves already. Những cái người đệ tử Đức Phật đã tự xác nhận cho mình thấy là những cái lời Phật dạy là đúng. They verify that all the Buddhist teachings are correct. From a low level like us, như trình độ thấp chúng ta, it's not that hard to see ghosts and spirits. Chúng ta rất dễ thấy quỷ, thấy thần. Okay? To sages like the arhats or the practical Buddhas, hoặc những vị bên thanh văn, thánh nhân bên thanh văn, họ thấy được cái tứ diệu đế, thấy được cái niết bàn. They see the selflessness, họ thấy được cái vô ngã, họ thấy được cái niết bàn. They see something called nirvana. Okay? It's not conceptual. They experience it. Không phải là cái tưởng tượng của họ, mà họ thiệt sự họ đắc được cái cảnh giới đó. Is it clear? And to the Bodhisattvas, tới trình độ Bồ Tát, okay, they see what enlightenment is like. Họ thấy được cái giác ngộ là cái gì. Okay? And they see Buddhas, họ thấy được Phật. They see all the Bodhisattvas, họ thấy được những Bồ Tát khác. And they see that all the Mahayana teachings is correct. Họ thấy rằng tất cả những cái lời dạy của Đức của Đại Thừa đó, hoàn toàn là đúng. And that's why the faith in Buddhism is, if you have faith, that's why ultimately, bởi vậy cuối cùng nói cho quý vị biết, I believe that our faith is not blind faith at all. Bởi vì cái lòng tin bên Phật giáo chúng ta là không phải là lòng tin mù quáng. But it is, if you have faith in a Buddhist teachings, in a triple jewel, you will find that lifetime after lifetime, you can count on that faith. Thành ra, quý vị có cái lòng tin bên Đại Thừa chúng ta, tin vào Tam Bảo, thì quý vị sẽ thấy rằng là cái lòng tin đó mình có thể ý lại được đời đời kiếp kiếp. Okay? For instance, ví dụ, we be taught our level, we be taught to pray to One Yin. Chẳng như tới trình độ chúng ta được dạy là nên cầu cứu với Quán Thế Bồ Tát. Anyone pray to One Yin and got some responses? Có ai đã từng cầu cứu Quán Thế Bồ Tát mà được cứu không? Yeah, sure. Just me, right? Có mình thầy đó, right? See, we privileged. Yeah. I have. You have? Sure. Yes. Anyone pray to Medicine Master Buddha and have a response? Có ai đã cầu về Dược Sư Phật mà được cứu? Yes. It's very simple. You're in trouble, call One Yin. Mình lâm nạn, cứu Quán Thế Bồ Tát, kêu cứu Quán Thế Bồ Tát sẽ được giúp. So many people experience that. Right? Even my master, ngay để sư phụ của thầy nữa. Okay? He was in trouble. He was his boat was about to be sunk. Ngài Tiến Hóa lúc trẻ đó đi thuyền ra biển
mà bị quỷ nó phá quá thành biển, nó cái thuyền nó sắp bị đắm. Meaning that a lot of people on his boat would die, có nghĩa là rất nhiều người trong cái thuyền chung ông sẽ bị chết đuối. Okay. And he prayed to Guan Yin, ngài mới cầu cứu Quán Thế Bồ Tát. He says, if I'm meant to survive this, so that if I'm meant to propagate Mahayana in the future, ngài mới nói, nếu như con á, cái sứ mạng của con á, là để mà truyền bá cái Phật pháp đại thừa trong tương lai đó, thì nhờ Quán Thế Bồ Tát cứu con giùm. He says, if that's so, please save me. And the boat stabilized and never sank. Cầu cứu như vậy, cái thuyền nó không nó thoát nạn. Okay? So that's the kind of faith you can count on. Là cái lòng tin Phật pháp quý vị, là quý vị lòng tin Tam Bảo quý vị, là quý vị sẽ luôn luôn có thể ý lại được. Always. At all times. Bất cứ lúc nào. Any questions? Có ai thắc mắc gì không? So far so good. So what does it take to be happy? How can you be happy? Câu hỏi thứ nhì, làm sao con hạnh phúc được? How can you be happy? Yes. Let go of things. Mình buông xả. Some things are kind of hard to let go. Yes? Can you let go your children? Mình buông xả con mình được không? Bà cụ có thể buông xả con được không? Bây giờ sắp đi tới nơi đó, có buông xả con được không? Can you let go your children? Nói cho nó nghe đi. Can you let go? That's the right idea. Cái đó là có lý. The Buddha says, in order for you to be happier, Đức Phật nói nếu như quý vị muốn hạnh phúc thêm, you have to cultivate the orthodox dharma. Đức Phật nói quý vị muốn hạnh phúc thêm thì phải tu cái chánh pháp. Okay? That's part of it is to let go. Thì cái tu chánh pháp á, trong phần tu chánh pháp mình phải buông xả con cái của mình từ từ. We have to let go of our children slowly. Agree? Yes? Because eventually, once they grow up, they will leave us anyway. Tại vì sự thật khi mà nó lớn rồi, nó cũng từ từ nó cũng bỏ mình. Nó theo chồng nó. They follow their husband. Phải không bà cụ? Okay? So far so good? What is the supreme sweetness? Cái gì mà ngọt tối thượng? Your boyfriend's words, your boyfriend's promises. Những lời mà cái ông bồ mình mà ông hứa mình. Yes? Supreme sweetness. Cái ngọt tối thượng là cái gì? Lời hứa hẹn của bồ mình. Okay. The promises from your boyfriend. Yes? No? Your girlfriend? Bạn gái mình? What is the supreme sweetness? Cái ngọt tối thượng là gì? What do you think? It is so sweet that it is sweeter, nó còn ngọt hơn là nước mía. It's better than sugar cane juice. Honey bee, hơn là mật ngọt. Sweeter than anything. What is it? Cô nhập cả. Nhập lặng. Ngọt nhất là cái gì cô biết không? Con đoán không biết đúng không? Đoán là gì? Phật giáo thì nước cam lồ là ngọt nhất đó mà mưa Pháp đó, người ta uống mưa Pháp như này. She says that the sweet dew
especially like you speak Dharma, the Buddha analogy of speaking Dharma is like the sweet dew. Nước cam lồ, it's sweet, but is it the sweetest? Cái nước cam lồ là ngọt, không những ngọt thiệt, nước phải là ngọt nhất hay là không? Nước cam lồ chưa phải là ngọt nhất thưa quý vị, chưa phải. Still not the supreme sweetness. Quý vị biết nước ngọt, cái gì mà ngọt nhất không? Tối thượng nhất không? Would you like to know what is the supreme sweetness? She says, speaking of Dharma, the supreme sweetness, the Buddha says, is the truth, sự thật. It's nothing sweeter than the truth. Không có gì mà nó ngọt ngào hơn là cái sự thật. Agree, disagree? I didn't say that the truth is not bitter. Thầy không nói là sự thật nó không có cay đắng. I only say about it so sweet. Chỉ nói là nó ngọt thôi. Agree? The truth can be very bitter sometimes, but it's very sweet. Mặc dầu sự thật nhiều khi nó cay đắng dễ sợ, nhưng điều nó rất là ngọt. At least that's what the Buddha says. I haven't verified that yet. Cá nhân thầy thấy nghe lời Phật dạy nói nhớ vậy thôi chứ còn vẫn chưa xác nhận được. I have not been able to verify myself that the truth is the sweetest thing. Okay? Finally, cuối cùng, what is the supreme lifestyle? Cái cuộc sống tối thượng là gì thưa quý vị? Supreme lifestyle. Text looked at me and said, "You are it." ông tủm tỉm, ông cười nói, thì sự thật là cuộc sống của thầy là tối thượng rồi. Living the home life is a supreme lifestyle. Text seems to think, seems to imply. Ông nói là người xuất gia như thầy chắc là cuộc sống tối thượng rồi. Yes, thank you very much, but it isn't. Nhưng điều nó chưa phải. I didn't think that. You know. What is supreme lifestyle to you? Cuộc sống tối thượng gì thưa quý vị? Being a rock and roll star. Rock and roll star. Người ông ca sĩ nổi tiếng. What else? It could be, would you like to be a god? Trở thành thượng đế. An emperor? Làm hoàng đế, thượng đế. What is the supreme lifestyle? It's the simplest. The simplest. Cái bị giản dị nhất. It could be, is it okay though, even you have a simple lifestyle, but is it okay to drive a red truck every now and then? Thầy xin hỏi quý vị, mặc dù mình sống rất là giản dị, đều lâu lâu thỉnh thoảng mình có quyền lái chiếc xe truck màu đỏ được không? It's a nice truck. What's wrong with driving a red truck? Mình lái chiếc xe màu đỏ có gì tội lỗi đâu. What's so bad about it? Yes, ma'am. Tri túc, she says, be content. Wow, that's hard to be. Tri túc, thỏa mãn. You know how to be content, okay, with what you have. Anyone disagrees with that? Có ai không đồng ý cái này không? I have a problem, you know. I'm happy with the red truck, but you know, thầy thành thú thật quý vị, thầy rất là cảm thấy đầy đủ với cái xe truck màu đỏ. But you know, in the back of my mind, thì trong cái óc mình trong cái tư tưởng mình có phải chỉ có xe đỏ mà cái ý đa lời đó. If I had a red Ferrari, it just would make me slightly happier. Just slightly. Phải cho chiếc xe màu đỏ bằng Ferrari nó chắc mình sẽ lúc đó mình tri túc cũng được. Then I can be just as content. So what is supreme lifestyle? Very good. It's right direction, đúng hướng rồi.
The Buddha says, Đức Phật nói rằng cái cuộc sống tối thượng đó là cuộc sống của Supreme lifestyle is a lifestyle of wisdom, trí huệ. If you have wisdom, then is the best way. You know what's the best way to live. Nếu quý vị có trí huệ, quý vị sẽ biết cách sống mà hay nhất mình có thể có được. And that's what ultimately is what Mahayana is about. Bởi vì bên Đại thừa chúng ta chỉ chừng nữa thôi. We work hard in order to open our wisdom. Chúng ta tu, học, cực khổ, tinh tấn để mà mở trí huệ chúng ta so that we have the best life possible. Quý vị mở được trí huệ thì cuộc sống quý vị nó có ý nghĩa, nó có thiệt sự nó là tối thượng. The best way can be, the best way to live. Cuộc sống có thể hay nhất, quý nhất. Okay? So that's the difference in Buddhism. Phật giáo chúng ta nó khác vậy đó. We don't go after fame and profit. Chúng ta không có tham cầu danh, tham lợi. But we seeking wisdom. Mà ngược lại chúng ta cầu mở cái trí huệ. All right? Thank you. That's it for today. Cảm ơn quý vị.